Hôm nay, Giáo hoàng Francisco đã xuất viện sau 5 tuần điều trị vì chứng viêm phổi nghiêm trọng. Trước khi trở về Vatican, Ngài xuất hiện trên ban công bệnh viện Gemelli để ban phước cho các tín đồ trong buổi đọc kinh truyền tin. Thông tín viên Eric Senong tại Vatican cho biết thêm. La convocation d'une conférence de presse à l'hôpital. Việc triệu tập một cuộc họp báo tại bệnh viện Gemelli được cho là dự báo một tin tức quan trọng, và đúng là tin này đã được giáo sư Sergio Alfieri thông báo. Ông là người điều phối nhóm bác sĩ chăm sóc Giáo hoàng Francisco trong 5 tuần. Giáo sư Alfieri phát biểu thay mặt toàn bộ đội ngũ y tế đã theo dõi Ngài tại Gemelli. Ngài được khuyến nghị nghỉ ngơi ít nhất là 2 tháng. Chủ nhật này, trước khi trở về Vatican, Giáo hoàng Francisco xuất hiện trên ban công bệnh viện để ban phước cho các tín đồ trong buổi đọc kinh truyền tin. Câu hỏi đặt ra bây giờ là liệu người đứng đầu giáo hội có thể chạy kịp lịch trình mùa lễ phục sinh trong vài tuần tới, hay thậm chí có thể tiếp tục tông du hay không? Vẫn còn quá sớm để nói. Người phát ngôn của Tòa Thánh thận trọng trả lời, mọi thứ sẽ phụ thuộc vào những tiến bộ ghi nhận được. Eric Senank, Rome, RFI.